nó bơ mà chop ok đừng thằng này cái này chop coi sẵn sắp tên là bơ coi xem bạn ao nhắn nằm lại rồi xem sẵn coi này coi xem chả mà ao nhắn nằm coi xem xong chặt cái bút chop coi trăng coi rồi ôi là ai ơi từ từ lên đạt đạt bánh hai tiếng nhắm tật nhắm tật đậm đấy hả ôi tiếc rồi các bạn chặt tật ai nhắm cái năm cái đồ đấy này cái này nhắm tật này cái này nhắm tật xem mà nó có mà nhắm tật ôi bố của bà nhắm tật con này nhắm tật ở đấy tật con này nhắm ấy sắp trộn từ lên kia đây này chầm giúp chầm nhâm là đầu tiên nó cái này chầm giúp chầm nhâm là đầu tiên con trai bị định này con nuôi kênh này con con nuôi kênh đó nuôi kênh nó không cần kênh lại rất thắng tục này các bạn đẹp lên cái là lên cái lá để tua ấy chứ hala giật tầm ta thiệt bậy nắm thiệt lấy mò bậy đây á đấy mẹ vô đây á con đây tay má con là đây á con nó con thêm cầm bao kia mở bao smile rồi đây này đây tinh mà đây là đai mã này đây mát tập ta con này nhé vô cái sân vô lên sân đây á phần bạn vô lên sân thôi thứ năm tiếp không vô túc ở hai túc miệng bật cái túc ấy nè tới cái tới tàm bật luôn nào nó tận ta nó tung đá này lên đây cơ đây
มันไอ้บีม đây mà ê à nó đây à đây này ập cô đây còn đây ập cô con đây ập cô đây nè đây cái lấy cái gì ở tại cái ate rahe anh đang nè lấy vô tao cũng lấy gì đi à trong tao lâu tệ 엄마 뭐야 되나 nó lột ra rồi đây nhé con đây nó lột đây ở đây vẫn còn smart cam đá ở đây vẫn còn smart cam ai cho nó học rồi mà bùn đá ở này đá nè tấm mà anh ấy thích thế smart cam là smart cam ai smart cam ấy nó nào tay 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 ôi sao mà chưa Skip còn bao skip ấy buộc cái lấy ơi ta nó độ cả đây mà thang nó chính thức cái tiền tiền táp vô cái ra này lấy mâu à chơi mâu à lăn anh tiếp ta đi chất đá luôn đi em bắt chưa chặt không cá này cá nó lên khăm này